Có bao giờ bạn đứng trước bàn thờ nghi ngút khói hương, tay chắp lại, mà trong lòng trào lên một câu hỏi lặng thầm: liệu họ có còn ở đó không? Heya. Có bao giờ bạn bày mâm cỗ thật đầy, rót chén nước trà, thắp nén nhang thơm, rồi lặng nhìn khung ảnh người thân đã khuất và tự hỏi: họ có biết ta đang nhớ không? Họ có nhận được gì không từ những gì ta dâng lên? Nếu người đã mất, đã đi sang một kiếp khác, nếu họ đã không còn đói, không còn ăn, không còn biết nhận quà, vậy thì ta cúng để làm gì? Đó là một câu hỏi không dễ trả lời, một câu hỏi mà nhiều người ngại đối diện, một câu hỏi tưởng như nghịch lý, nhưng lại chính là cánh cửa mở ra một sự thật sâu xa trong đạo Phật. Có người cúng vì sợ người thân buồn, sợ vong linh oán trách. Có người cúng vì hiếu, vì muốn báo đáp cha mẹ, ông bà. Có người cúng như một thói quen, mỗi năm một lần, như một nghi lễ truyền thống. Nhưng mấy ai từng lắng lòng để hỏi thật sâu: cúng là cho ai, là để làm gì, và người nhận có thật sự nhận được không? Bởi nếu người thân yêu của ta đã tái sinh, đã rời khỏi cõi giới này để bước vào một đời sống mới, thì liệu linh hồn xưa có còn quanh quẩn nơi bàn thờ? Liệu nén hương kia có bay đến được với họ? Liệu bát cơm, chén trà, chiếc bánh chưng, con gà luộc có thật sự chạm tới? Có người nói họ không còn nữa thì cúng để làm gì? Nhưng đạo Phật lại dạy một điều khác, một điều rất sâu, rất sáng. Cúng không phải chỉ để người mất nhận, mà để người sống được nhắc nhớ. Lễ cúng không chỉ là trao đi, mà còn là trở về với lòng hiếu kính, trở về với cội nguồn, trở về với trái tim từng ấm nóng tình thân, nhưng nay đã nguội lạnh bởi lo toan đời thường. Bạn biết không, mỗi lần thắp nhang là một lần kết nối. Không phải kết nối với âm giới, mà là kết nối với chính phần sâu thẳm nhất trong tâm hồn mình. Phần tâm linh, phần biết ơn, phần yêu thương không thể nói thành lời. Cúng không phải để gọi về ai đó đã xa, mà là để đánh thức điều gì đó trong chính ta. Một đoạn ký ức, một giọt nước mắt, một niềm cảm thông, một bài học nhân sinh mà người xưa để lại, một lời dạy không bao giờ cũ. Hiếu là gốc của đạo làm người. Vậy hôm nay, nếu bạn từng tự hỏi, nếu người đã mất không nhận được lễ vật, vậy ta cúng để làm gì? Dấu chấm. Thì xin mời bạn cùng tôi bước sâu vào hành trình tâm linh này, không để tìm một lời giải, mà để tìm lại chính mình, tìm lại cái gốc rễ đang mờ dần trong guồng quay mưu sinh, tìm lại lòng biết ơn, lòng hiếu kính, và cả sự giác ngộ rằng lễ cúng không dành cho người đã mất. Lễ cúng là bài học sống cho người còn đang sống. Và có lẽ đó mới chính là điều sâu sắc nhất mà Đức Phật muốn trao truyền. Cúng là để tâm được gột rửa, lòng được khai sáng, và đời được sống với ý nghĩa sâu xa hơn. Trong một buổi chiều tĩnh lặng giữa rừng già Ấn Độ cổ xưa, có người đệ tử chắp tay thưa với Đức Phật một câu hỏi rất đời, nhưng cũng rất sâu. Bạch Thế Tôn, nếu tổ tiên con đã đầu thai sang kiếp khác, vậy mỗi năm con đang thờ cúng ai? Câu hỏi ấy không phải để phản bác, không phải để nghi ngờ. Nó đến từ một nỗi băn khoăn chân thành, nỗi băn khoăn mà có lẽ bao đời nay ai trong chúng ta cũng từng thoáng nghĩ qua trong lòng. Nếu họ không còn là họ như khi còn sống, nếu linh hồn đã chuyển thân, đổi kiếp, vậy những nén nhang, những mâm cỗ, những ngày giỗ có còn ý nghĩa gì không? Nghe vậy, Đức Phật không vội trả lời. Ngài không đưa ra một lý thuyết khô khan nào về linh hồn, về cõi giới. Ngài chỉ mỉm cười và hỏi lại bằng một câu thật nhẹ nhàng: khi con cúng tổ tiên, tâm con nghĩ gì? Câu hỏi ấy như một làn gió mát chạm đến tận sâu trong lòng người đệ tử. Bởi lẽ ý nghĩa của một hành động không nằm ở nghi lễ bên ngoài, mà nằm ở tâm niệm khởi lên từ bên trong. Bạn có từng để ý không? Có người cúng vì sợ bị quở trách, sợ điều không lành. Có người cúng vì danh, muốn chứng tỏ lòng hiếu, để người khác nhìn vào mà khen. Có người cúng vì thói quen, vì từ nhỏ đã thấy ông bà làm vậy nên giờ cứ làm theo. Nhưng cũng có người cúng bằng tất cả lòng thành, bằng một tấm lòng biết ơn sâu thẳm, không lời nào tả được. Và chính từ câu trả lời của người đệ tử rằng khi cúng, anh nghĩ đến cha mẹ, nghĩ đến ân tình đã nuôi nấng mình khôn lớn,
Nghĩ đến những lời dạy dỗ, Đức Phật đã khai mở một chân lý tuyệt đẹp. Cúng không phải để người đã mất nhận, mà là để người sống trưởng thành trong tâm. Bạn thấy đấy, có những điều ta tưởng làm cho người khác, nhưng thật ra là để hoàn thiện chính mình. Cúng dường tổ tiên đâu chỉ là dâng một mâm cơm, mà là một pháp tu trong im lặng, là một lễ gột rửa cho tâm hồn. Mỗi lần đứng trước bàn thờ là một lần ta dừng lại giữa muôn trùng lo toan của cuộc sống, để hồi tưởng, để lắng nghe, để tự soi rọi. Ta chợt nhớ rằng mình không phải từ đâu bỗng xuất hiện, mà ta được sinh ra từ một dòng chảy bất tận của tình thương, của hy sinh, của những đôi bàn tay đã từng chai sạn vì mình. Ta chợt nhớ rằng mỗi bước chân ta đi hôm nay có in dấu bàn chân của bao người đi trước. Và lòng biết ơn không cần đợi đến khi có ai đó ở đó để nhận. Chỉ cần khởi tâm là phước đã sinh, chỉ cần thành tâm là công đức đã nở hoa. Vì vậy, đừng hỏi lễ cúng có hiệu quả không, người đã mất có nhận được không. Hãy hỏi tâm con có thành không, con có đang sống xứng đáng với những gì tổ tiên để lại không. Cúng không phải là gửi đồ cho cõi âm, cúng là một cách sống tỉnh thức giữa cõi dương. Cúng là lời nguyện thầm không nói thành lời. Con đang sống và con biết ơn. Con đang sống và con muốn tốt hơn từng ngày, để không phụ công sinh dưỡng, không phụ đạo làm con. Đạo Phật không bác bỏ truyền thống, cũng không chạy theo hình thức. Ngài chỉ muốn chúng ta sống sâu hơn, sâu trong từng hành động, sâu trong từng hơi thở. Và nếu bạn cúng với một trái tim sáng, một lòng biết ơn chân thành, thì dù người thân có ở đâu, kiếp này hay kiếp khác, sự cảm ứng ấy vẫn chạm đến họ. Và điều quý giá hơn là bạn sẽ chuyển hóa chính mình. Thế nên, lễ cúng không chỉ để tưởng nhớ người đã khuất, mà để đánh thức người đang sống, để ta biết sống sao cho xứng đáng, sống sao cho không hoài phí phước duyên, sống sao cho mỗi ngày là một nén hương dâng lên trời đất, dâng lên người đi trước, và cũng là dâng lên chính tâm hồn đang nở hoa trong ta. Và nếu có ai đó hỏi bạn lần nữa, người đã mất không nhận được lễ vật, vậy ta cúng để làm gì? Hãy mỉm cười và đáp bằng cả tấm lòng. Ta cúng là để con người trong ta mỗi ngày một sâu hơn, một tử tế hơn, một vững vàng hơn trong hành trình làm người. Vậy, người đã mất có còn ở đó không? Có bao giờ bạn ngồi lặng bên bàn thờ giữa làn khói hương mỏng manh và tự hỏi, người thân của mình có còn ở đó không? Có còn nghe lời mình khấn? Có còn cảm được tình mình gửi gắm? Mỗi năm, vào ngày giỗ, ta dọn một mâm cơm đầy, thắp vài nén hương, chắp tay khấn nguyện. Lòng ta tha thiết, tâm ta thành kính. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi thật sâu, người ấy giờ đang ở đâu? Họ có còn ở đó như ta vẫn tưởng? Trong một bài kinh xưa, Đức Phật kể lại câu chuyện của một người con tên Sang Si. Cha anh đã mất, thương cha. Mỗi ngày Sang Si đều dâng cơm cúng lên bàn thờ, cầu mong cha no đủ, siêu thoát. Anh tin rằng bằng lòng thành, cha mình sẽ nhận được. Cho đến một đêm, người cha hiện về trong giấc mơ, hình hài tiều tụy, thân thể rách rưới, miệng than đói khổ. Con ơi, ta đã đầu thai làm trâu kéo cày, những mâm cơm con cúng ta không nhận được đâu. Lời ấy vang lên như một hồi chuông thức tỉnh. Chân lý hiện ra không phải để bác bỏ lòng hiếu thảo, mà để làm sáng tỏ sự thật về dòng chảy sinh tử. Người đã tái sinh thì đâu còn ở cõi trung ấm để nhận vật chất, đâu còn ở đó để hưởng đồ cúng. Như khi còn là một con người, trong đạo Phật, chết không phải là hết, nhưng cũng không có nghĩa là linh hồn mãi mãi quanh quẩn ở đâu đó. Sau khi từ bỏ thân xác, thức tái sinh sẽ tìm đến một cảnh giới tương ứng với nghiệp đã tạo. Có người đầu thai làm người, có người sinh lên cõi trời, có kẻ đọa vào cảnh khổ. Cũng có khi, chỉ vài ngày sau khi mất, một sinh linh đã bước vào một kiếp sống mới. Và khi đã có một thân mới, một cuộc sống mới, họ đã không còn là họ của hôm qua. Thế thì ta cúng cho ai? Câu hỏi ấy tưởng chừng nghịch lý, nhưng lại là cánh cửa mở ra một tầng nghĩa sâu sắc hơn của việc cúng bái. Đừng hiểu cúng là ỷ đồ cho người đã khuất, như gửi bưu phẩm qua một bức tường vô hình. Đừng xem bàn thờ là ất trạm nhận lễ vật, nơi linh hồn lãng vãng.
chờ được dâng cúng. Cúng trong cái nhìn Phật giáo là một nghi lễ tâm linh, không phải là giao dịch vật chất. Nó không phải để người đã mất ăn, mà để người còn sống hiểu. Không phải để người âm nhận, mà để người dương ở trưởng thành. Khi ta cúng là ta trở về với gốc rễ của mình, là ta ngồi lại với quá khứ, với những bóng hình yêu thương đã khuất, để nhắc mình rằng ta không cô độc, ta không tự sinh ra từ hư vô. Ta là kết quả của bao nhiêu đời yêu thương và hy sinh. Và chính từ lòng biết ơn ấy, phước báu được gieo. Chính từ sự lắng lòng ấy, tâm được gột rửa, trí được soi sáng. Vì vậy, dẫu người đã mất có còn đó hay không, thì mỗi lần cúng là một lần ta được trở về với tâm chân thật của chính mình. Ta cúng không phải vì họ cần, mà vì ta cần. Cần một dịp để ngồi lại, nhìn sâu vào cuộc đời. Cần một thời khắc để nhắc nhớ đạo hiếu, thứ không nằm ở mâm cao, cổ đầy, mà ở cách sống mỗi ngày. Cần một khoảnh khắc tĩnh lặng để rửa đi bụi trần, để nuôi lớn lòng từ, để làm dịu những oán trách cũ. Cúng không phải là bắt buộc, mà là một ân huệ cho tâm hồn, là cơ hội để nói lời tri ân với người đã không còn đó để nghe, là cơ hội để sửa mình, sống sao cho nhẹ nhàng, cho thanh sạch, cho xứng đáng với những gì đã được trao truyền. Vậy người đã mất có còn ở đó không? Có thể là không. Họ đã đi tiếp con đường của họ như một cánh chim khuất bóng trời. Nhưng điều đó không làm cho lễ cúng trở nên vô nghĩa. Bởi vì ý nghĩa không nằm ở việc họ có nhận được, mà nằm ở việc ta có trao ra từ tâm hay không. Bởi vì người ở lại mới là người cần chuyển hóa. Câu chuyện của Sanxi như một nhắc nhở dịu dàng rằng đừng cúng chỉ vì sợ, đừng cúng vì hình thức. Hãy cúng bằng cả trái tim và sống mỗi ngày như một lời cúng dâng đẹp nhất. Đó là cách ta giữ tổ tiên sống mãi, không phải trên bàn thờ, mà trong từng hành động tử tế, từng suy nghĩ thiện lành. Và rồi một ngày nào đó, khi ta là người nằm xuống, chính những gì ta gieo hôm nay sẽ là hương hoa cho người sau tưởng nhớ. Không phải vì ta cần nhận, mà vì họ cần biết ơn. Vì thế, đừng hỏi người đã mất còn đó không, hãy hỏi hôm nay ta đã sống xứng đáng với những gì đã được trao truyền chưa. Trong dòng chảy vô hình của vũ trụ, có một thứ không cần hình tướng, không cần ngôn ngữ, cũng chẳng cần khoảng cách. Thứ ấy không thấy được bằng mắt, không sờ được bằng tay, nhưng lại có thể xuyên qua mọi tầng trời và cõi giới. Đó là tâm. Đức Phật từng dạy, lễ vật có thể không đến tay người đã mất, nhưng tâm của con nếu đủ thanh tịnh, đủ hiếu kính, thì chính năng lượng đó mới là món quà thật sự chạm đến họ. Chúng ta sống trong một thế giới vật chất, nơi giá trị thường được đo bằng những thứ có hình tướng. Mâm cao cổ đầy, vàng mã đốt đầy sân, hương đèn rực rỡ. Thế nhưng trong ánh mắt của đạo, trong tuệ giác của Phật, những thứ ấy nếu không có tâm, chỉ là vỏ rỗng, chỉ là lễ nghi lặp lại, không mang theo sự rung động thật sự. Vì sao Đức Phật nhấn mạnh về tâm? Bởi vì mọi thứ trên đời này, từ một cái cây đến một dòng sông, từ một nụ cười đến một giọt nước mắt, đều là sự biểu hiện của năng lượng. Vũ trụ này không đứng yên. Nó sống động không bằng hình dáng, mà bằng sự rung động. Mỗi ý nghĩ bạn khởi lên là một làn sóng. Mỗi lòng hiếu bạn khơi dậy là một luồng từ trường mạnh mẽ. Và nếu tâm bạn đầy yêu thương, đầy thành kính, thì chính năng lượng đó, dẫu không có hình tướng, nhưng lại có sức cảm hóa vạn pháp. Tưởng niệm tổ tiên không phải là gửi gạo, gửi tiền, mà là gửi lòng, gửi tình yêu thương không đứt đoạn, gửi sự tri ân chưa bao giờ nguôi. Giống như ánh nắng mặt trời, bạn không cần phải thấy nó để biết rằng nó đang sưởi ấm. Tâm của bạn khi thật sự chân thành cũng như thế. Nó có thể chạm đến những linh hồn đã đi xa. Dù người thân bạn đã ở một cảnh giới khác, đã đầu thai thành ai đó trong kiếp sống mới, thì tâm hiếu của bạn vẫn là cầu nối vô hình, vẫn là nguồn cảm ứng nhiệm màu. Một nén hương không chỉ để đốt, một lời khấn không chỉ để nói, mà là để khơi nguồn tâm. Tâm rung động thì vạn pháp rung động. Tâm sáng lên thì bóng tối lùi xa. Khi bạn đặt lòng mình vào từng hơi thở, từng lời nguyện, thì tổ tiên dù ở nơi đâu cũng sẽ cảm được.
không bằng tai, không bằng mắt, mà bằng luồng sáng vô hình mà vũ trụ vẫn gọi là đồng cảm. Không ít người nghĩ rằng nếu họ đã đầu thai thì sao còn cảm được gì từ mình. Nhưng bạn ơi, đừng nhầm giữa hình tướng và bản thể. Thân có thể đổi, tên có thể khác, nhưng bản thể vẫn nối nhau trong luân hồi. Cũng như nước chảy từ suối ra sông rồi ra biển, dù thay hình nhưng bản chất vẫn là nước. Lòng hiếu của bạn hôm nay là lời thì thầm vào chính dòng chảy ấy. Không phải vật phẩm, không phải mâm cơm, không phải vàng mã, mà là sự tỉnh thức từ trái tim bạn mới là lễ vật thật sự. Một người sống mà biết tri ân, biết tưởng niệm, biết sống tử tế với quá khứ, thì người ấy đang tự tạo ra ánh sáng cho cả dòng họ. Dẫu tổ tiên không ẩn như ta tưởng, nhưng họ cảm bằng một cách nào đó. Họ không còn đó để ăn đồ cúng, nhưng họ có thể mỉm cười từ một nơi rất xa khi thấy con cháu sống tử tế, sống có đạo lý, sống biết nhớ nguồn. Tâm là mạch nối giữa hai thế giới. Tâm là lễ vật mà không cần phong bì, không cần đèn hoa, không cần hình thức. Tâm nếu đủ trong, đủ sáng, có thể làm ấm cả những linh hồn đã đi xa. Vậy nên đừng chờ đến ngày giỗ mới thắp hương. Hãy thắp hương mỗi ngày bằng cách sống thật tốt, bằng cách tử tế với người bên cạnh, bằng cách chăm sóc cha mẹ khi họ còn sống, bằng cách nuôi dưỡng lòng biết ơn mỗi ngày. Không cần mâm cao, cổ đầy, chỉ cần tâm không nguội lạnh. Nếu bạn hỏi liệu họ có biết mình đang nhớ đến họ không, câu trả lời là có. Không bằng tai, không bằng mắt, mà bằng năng lượng của lòng hiếu, lòng thương, lòng biết ơn bạn phát ra mỗi ngày. Đừng đánh giá thấp một lời khấn, đừng coi nhẹ một phút tưởng niệm. Bởi vì khi bạn khởi tâm chân thành thì từng tế bào trong vũ trụ cũng lặng thinh lắng nghe. Vậy nên hãy giữ cho tâm mình trong, giữ cho lòng mình sáng. Và khi ấy bạn không cần đốt vàng mã nghìn tờ, chỉ cần một ngọn lửa nhỏ trong tim là đủ soi sáng cả cõi mênh mông của tổ tiên. Trong những buổi chiều rơi nhẹ, làn khói hương mỏng manh bay lên từ bàn thờ tổ tiên, bạn có từng lặng người tự hỏi lễ cúng thật ra có nghĩa gì? Không ít người cho rằng đó là phong tục cổ hủ, là niềm tin mù quáng, là sự tốn kém không cần thiết. Có người bày biện đủ thứ mâm cao, cổ đầy, nhưng trong lòng lại đầy toan tính, cầu tài, cầu lộc, cầu may mắn cho riêng mình. Nhưng nếu bạn dừng lại, nếu bạn hiểu sâu hơn về đạo, bạn sẽ nhận ra lễ cúng không phải là nghi thức để gửi đồ ăn cho người đã mất, mà là một pháp môn tu tập, là nơi để con người quay về với chính mình, với lòng hiếu, với tâm tịnh, với sự biết ơn tột cùng. Cúng là tu, cúng là soi tâm, cúng là trở về. Mỗi lần bạn đặt tay chắp lại, mỗi khi bạn thắp một nén nhang, đó không chỉ là sự gợi nhớ đến người đã khuất, mà là một hành trình đi sâu vào nội tâm, một lời nhắc nhở về cội rễ, nơi bạn đến và nơi bạn sẽ quay về. Là lúc bạn học cách dừng lại giữa cuộc đời bận rộn để lắng nghe chính lòng mình. Mình đã sống xứng đáng với tổ tiên chưa? Mình đã giữ được đạo lý làm người chưa? Mình có đang sống tử tế, biết ơn, hiếu hạnh như những gì cha mẹ mong ước? Một ly nước sạch với lòng kính trọng còn quý hơn trăm mâm cổ vô tâm. Cúng không nằm ở vật chất, không nằm ở bao nhiêu chén cơm, bao nhiêu quả chuối, bao nhiêu tiền vàng, mà nằm ở cái tâm bạn đặt vào. Một nén hương được thắp bằng lòng thành, một lời khấn được thốt ra bằng sự nhớ ơn sâu sắc, một phút tĩnh lặng giữa đời sống ồn ào, chính là lúc lễ cúng trở thành thiền quán, trở thành cầu nối giữa con người hữu hạn và cõi vô biên. Đức Phật không bao giờ dạy ta xin xỏ. Phật dạy ta hiểu sâu nhân quả, sống tỉnh thức và chuyển hóa tâm mình. Vậy nên lễ cúng không phải để xin được việc, được trúng số hay được giàu sang, mà là để bạn, người còn sống, học cách trưởng thành trong lòng biết ơn. Bởi biết ơn là nền tảng của đạo đức. Người biết ơn sẽ không làm điều ác. Người biết ơn sẽ sống tử tế. Người biết ơn sẽ không thấy mình cô độc, vì luôn có cội nguồn phía sau, luôn có hàng trăm linh hồn tổ tiên đang dõi theo từng bước bạn đi. Khi bạn cúng, bạn đang rèn luyện 3 điều. 1.
Tâm khiêm hạ vì bạn nhớ rằng mình không tự nhiên mà có mặt, mà là kết tinh của bao đời huyết mạch. 2. Tâm tỉnh thức vì bạn ý thức rõ rằng đời sống không chỉ có hiện tại mà còn có quá khứ và cả tương lai. 3. Tâm hiếu kính vì bạn biết rằng không có lòng hiếu, không có gì là đủ đầy. Lễ cúng nếu chỉ là hình thức thì nhanh chóng rơi vào mê tín. Nhưng lễ cúng nếu đặt vào đó một trái tim tỉnh thức, một niềm tri ân sâu sắc thì sẽ trở thành một pháp tu, một con đường tỉnh ngộ. Bạn có thể cúng đơn sơ, chỉ một bát cơm trắng, chỉ một chén nước trong, chỉ một nhành hoa vạn thọ. Nhưng nếu bạn đặt vào đó sự tưởng niệm chân thành thì ánh sáng sẽ lan ra, không phải qua lửa, qua khói, mà qua năng lượng của tâm. Hãy nhớ, tổ tiên không cần bạn dâng mâm cỗ linh đình. Họ chỉ cần thấy bạn sống có đạo lý, sống không quên nguồn gốc, sống biết kính trên nhường dưới. Đó là lễ vật lớn nhất. Đó là mâm cỗ tâm linh quý giá nhất. Và khi ấy, lễ cúng sẽ không còn là một buổi nghi thức, mà là một phút thiêng liêng để tâm bạn lặng xuống, để bạn nhìn lại chính mình, để bạn kết nối với dòng máu tổ tiên chảy trong tim. Và từ đó, sống một đời trọn vẹn hơn, biết ơn hơn, an lành hơn. Bởi vì cội nguồn là gốc của bình an, biết ơn là gốc của hạnh phúc. Lễ cúng nếu đi từ tâm sẽ là con đường đưa bạn trở về với chính đạo. Trong thế giới hữu hình này, có những điều không thể nhìn thấy bằng mắt nhưng lại được cảm nhận rõ ràng bằng tâm. Công đức chính là một trong những điều ấy. Người đời thường lẫn lộn giữa phước báu và công đức. Phước báu là quả lành từ hành động thiện, có thể biểu hiện thành tiền tài, sức khỏe, danh tiếng. Nhưng công đức thì sâu hơn. Nó là năng lượng tinh khiết sinh ra từ sự từ bi, chánh niệm và vô ngã. Là cái đẹp của một hành động không mong cầu đáp lại. Là ánh sáng phát ra từ một tấm lòng không đòi hỏi gì cho mình, chỉ mong những điều tốt lành cho người khác. Vậy khi ta cúng tổ tiên, công đức nào đang được tạo ra không phải mâm cao cổ đầy, không phải giấy tiền vàng mã, mà là năng lượng hiếu đạo bạn gửi gắm trong từng nén hương, từng lời khấn, từng phút lặng yên hồi tưởng. Một người con khi cúi đầu trước bàn thờ không chỉ đang nhớ về những người đã khuất, mà đang làm sống dậy một phần tâm linh sâu thẳm trong chính mình. Sự khiêm hạ, sự biết ơn, sự quay về. Và chính lúc ấy, công đức được khởi sinh. Công đức không chỉ dành cho người sống, mà là cầu nối vi diệu giữa hai thế giới, giữa người đang thở và người đã đi qua. Trong kinh điển, Đức Phật từng dạy, tâm thanh tịnh, ý hồi hướng. Công đức ấy có thể vượt qua bức tường của sinh tử, có thể chạm đến người đang chìm sâu trong cảnh giới khổ đau. Nếu tổ tiên bạn trong một kiếp nào đó đang là ngạ quỷ, địa ngục hay sinh linh lang thang, chưa siêu thoát, thì ánh sáng từ công đức bạn hồi hướng sẽ như ngọn đèn giữa màn đêm, dẫn đường, sưởi ấm, làm dịu những cơn đói khổ của họ, không phải bằng đồ ăn, mà bằng năng lượng của tình thương không điều kiện. Chúng ta thường lo sợ họ không nhận được gì, nhưng thực ra người đã mất không cần phải nhận theo cách vật chất. Họ cảm ứng được lòng thành, giống như một dòng điện vô hình. Năng lượng công đức bạn phát ra nếu chân thật sẽ vượt qua mọi khoảng cách không gian, thời gian, luân hồi, chạm đến họ, xoa dịu họ, thắp sáng cho họ một tia hy vọng chuyển nghiệp, siêu sinh. Và kỳ diệu thay, khi bạn hồi hướng cho họ, chính bạn cũng đang thanh lọc chính mình. Công đức sinh ra không mất đi, nó chảy ngược lại, thấm vào tâm bạn. Giống như khi bạn tưới một bông hoa, bàn tay bạn cũng thấm nước mát. Bạn thấy lòng mình nhẹ lại, không còn trách móc quá khứ, không còn sợ hãi tương lai, chỉ có hiện tại với sự an nhiên, tỉnh thức, đầy biết ơn. Vậy chúng ta thực sự đang cúng ai? Không chỉ là cúng người đã khuất, mà là cúng cho chính tâm mình được sáng. Lễ cúng nếu chỉ để xin là sai đường. Lễ cúng nếu để nhớ và trưởng thành thì sẽ mở ra một cánh cửa lớn, cánh cửa nối giữa con người và vũ trụ, giữa quá khứ và hiện tại, giữa những người đang sống và những linh hồn vẫn còn đâu đó. Cúng là để nuôi lớn tâm hiếu, cúng là để sống có chiều sâu,
cũng là để khơi dậy dòng chảy của lòng biết ơn trong từng hơi thở mình. Bởi vì cúng không phải để tổ tiên hưởng, mà là để chúng ta nhớ mình đến từ đâu và phải sống thế nào để không làm tổn thương dòng máu ấy. Và nếu một ngày bạn lặng lẽ đứng trước bàn thờ, không cần nói gì nhiều, chỉ một phút thở sâu, một ý nguyện hiếu kính phát ra từ đáy lòng, hãy tin rằng người đã khuất ở đâu đó sẽ cảm nhận được, và người đang sống là bạn sẽ được chở che bởi ánh sáng của công đức, vượt qua nghiệp, đi vào ánh sáng, sống đời biết ơn, an lành và thịnh vượng.